Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cuộc gặp gỡ định mệnh tại sự kiện và làn sóng cảm xúc bùng nổ trong thế giới giải trí đầy ánh đèn và những câu chuyện đến rồi đi. Có những cái tên dù thời gian trôi qua vẫn luôn được nhắc lại cùng nhau như một ký ức đẹp chưa từng phai nhạt. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính là một trong những câu chuyện như vậy, một mối quan hệ không cần xác nhận nhưng lại khiến hàng triệu người tin rằng giữa họ từng tồn tại điều gì đó rất đặc biệt. Đó là một buổi lễ trao giải lớn, nơi hội tụ hàng loạt ngôi sao hàng đầu. Thảm đỏ trải dài, ánh đèn flash liên tục lóe sáng, từng bước chân của nghệ sĩ đều được ghi lại trong sự theo dõi sát sao của truyền thông. Không ai nghĩ rằng tối hôm đó sẽ trở thành một cơn địa chấn cảm xúc. Khi Đàm Tùng Vận xuất hiện, cô vẫn mang phong thái quen thuộc, nhẹ nhàng, tinh tế, nụ cười dịu dàng nhưng không phô trương. Bộ váy cô chọn không quá cầu kỳ nhưng lại khiến người ta nhớ mãi bởi sự thanh khiết và khí chất trưởng thành. Ít phút sau, Hứa Khải bước lên thảm đỏ, anh vẫn vậy, điềm tĩnh, cuốn hút, ánh mắt sắc lạnh nhưng ẩn chứa chiều sâu khó đoán. Không cần quá nhiều hành động, chỉ riêng sự xuất hiện của anh cũng đủ khiến không khí xung quanh thay đổi, nhưng điều khiến cả khán phòng bất ngờ không phải là sự xuất hiện riêng lẻ của họ, mà là khoảnh khắc họ vô tình chạm mặt. Không có kịch bản nào cho việc này, không ai sắp đặt, chỉ là một lối đi hẹp phía sau sân khấu và hai con người từng gắn bó lại bước đến từ hai phía. Khi khoảng cách chỉ còn vài bước chân, họ dừng lại, ánh mắt chạm nhau, không ai nói gì, nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến tất cả trở nên ồn ào hơn bao giờ hết. Một giây, nhưng như kéo dài cả quá khứ. Trong khoảnh khắc đó, người ngoài chỉ thấy hai nghệ sĩ lịch sự gật đầu, nhưng fan, những người đã từng dõi theo họ suốt nhiều năm, lại thấy nhiều hơn thế. Một chút ngập ngừng, một chút bất ngờ và một chút không thể giấu đi. Đó không phải là ánh nhìn của hai người xa lạ, cũng không hoàn toàn là của bạn bè bình thường. Nó là thứ gì đó nằm giữa ký ức và hiện tại. Chỉ vài phút sau khoảnh khắc đó, mạng xã hội bùng nổ. Tên của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đồng loạt leo lên top tìm kiếm. Những đoạn video được cắt ra, làm chậm từng khung hình. Fan bắt đầu phân tích, ánh mắt đó không thể là diễn, anh ấy rõ ràng đã dừng lại lâu hơn bình thường. Cô ấy mỉm cười, nhưng ánh mắt lại khác. Những bình luận lan truyền, có người viết, có những người chỉ cần nhìn nhau thôi là biết họ từng thuộc về nhau. Một người khác lại nói, không cần công khai, không cần xác nhận, chỉ cần một ánh mắt là đủ hiểu. Ký ức bị đánh thức, những hình ảnh cũ, những khoảnh khắc từng khiến fan rung động được đào lại. Từng cái nhìn, từng nụ cười, từng lần đứng cạnh nhau, tất cả như được sống lại. Không phải vì họ nói gì, mà vì họ chưa từng thực sự kết thúc trong lòng người hâm mộ. Ngay sau sự kiện, hàng loạt bài viết xuất hiện, cuộc tái ngộ gây sốt của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, ánh mắt đầy ẩn ý khiến fan không thể bình tĩnh. Liệu chuyện cũ đã thực sự khép lại? Nhưng điều đặc biệt là cả hai đều im lặng, không phủ nhận, không xác nhận, không giải thích. Chính sự im lặng đó lại khiến mọi suy đoán càng trở nên mãnh liệt hơn. Phần 5, góc nhìn nội tâm khi quá khứ bất ngờ quay trở lại. Không ai biết chính xác họ đã nghĩ gì trong khoảnh khắc đó. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, có lẽ, với Hứa Khải, đó là một cảm giác quen thuộc nhưng đã lâu không chạm tới. Một ký ức cũ, tưởng đã ngủ yên, bỗng nhiên được đánh thức. Còn với Đàm Tùng Vận, có thể đó là một thoáng chững lại, một khoảnh khắc mà trái tim đi nhanh hơn lý trí. Có thể, tất cả chỉ là sự trùng hợp, chỉ là hai người từng quen biết, vô tình gặp lại. Nhưng cũng có thể, đó là một câu chuyện chưa từng được kể hết, một mối quan hệ không rõ ràng, nhưng lại đủ sâu để khiến người ta không thể quên. Về sự kiện kết thúc, họ rời đi theo hai hướng khác nhau, không có thêm bất kỳ tương tác nào, không có một bức ảnh chung, không có lời nhắc tên nhau, nhưng trong lòng người hâm mộ, mọi thứ đã thay đổi, một cảm xúc khó gọi tên, không phải là hy vọng, cũng không hẳn là tiếc nuối, mà là một cảm giác, nếu họ gặp nhau sớm hơn, nếu họ không bỏ lỡ nhau, nếu họ có thêm một cơ hội kết, một ánh mắt, một câu chuyện chưa bao giờ kết thúc. Trong thế giới đầy những câu chuyện tình yêu đến rồi đi, có những mối quan hệ không cần định nghĩa, không cần bắt đầu rõ ràng, cũng không có kết thúc cụ thể. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thể chỉ là một sự trùng hợp trong mắt người ngoài, nhưng với những ai đã từng dõi theo họ, chỉ một ánh mắt thôi cũng đủ để viết nên cả một câu chuyện. Bởi vì có những tình cảm không cần tồn tại trong hiện tại nhưng vẫn sống mãi trong ký ức của người khác. Sau đêm sự kiện gây chấn động, mọi thứ trên bề mặt dần trở lại bình thường. Truyền thông chuyển hướng, những cái tên mới xuất hiện, tin tức cũ dần bị lãng quên, nhưng đó chỉ là những gì người ngoài nhìn thấy. Một tin nhắn lúc nửa đêm, đêm hôm đó, khi tất cả đã yên tĩnh, điện thoại của Đàm Tùng Vận sáng lên. Một tin nhắn ngắn gọn, không tên gọi thân mật, không cảm xúc, chỉ có vài chữ, em ổn không? Người gửi là Hứa Khải. Cô nhìn màn hình rất lâu, không trả lời ngay, không phải vì không muốn, mà vì cô biết, chỉ cần trả lời, mọi thứ sẽ không còn như trước nữa. Cuối cùng, cô vẫn nhắn lại, em ổn, một câu trả lời bình thường, nhưng lại là cánh cửa mở ra cho tất cả những điều chưa kết thúc. Cuộc gặp không hẹn trước, nhưng cũng không phải tình cờ. Vài ngày sau, họ gặp lại nhau, không phải trên sân khấu, không phải trước ống kính, mà là trong một quán cà phê nhỏ, yên tĩnh, gần như không ai chú ý.
không có trợ lý, không có người quản lý, chỉ có hai người. Khi Hứa Khải bước vào, cô đã ngồi đó từ trước. Khoảnh khắc ánh mắt chạm nhau lần nữa, không còn sự ngỡ ngàng như ở sự kiện, chỉ còn lại sự thật. Cuộc trò chuyện không trọn vẹn, họ nói về công việc, về những năm tháng đã qua, về những điều tưởng chừng rất bình thường, nhưng không ai nhắc đến điều quan trọng nhất, chúng ta đã từng là gì của nhau. Có lúc im lặng kéo dài, không ai phá vỡ, bởi cả hai đều biết, nếu nói ra, mọi thứ sẽ thay đổi. Một câu hỏi chưa được trả lời trước khi rời đi, Hứa Khải khẽ nói, em có hối hận không? Đàm Tùng Vận không trả lời ngay, cô nhìn anh rất lâu, rồi chỉ nói một câu, còn anh. Không ai trả lời câu hỏi của người kia, nhưng cả hai đều đã có câu trả lời trong lòng. Phần 9, lần hợp tác chung khi cảm xúc không thể giấu nữa. Vài tháng sau, một tin tức bất ngờ xuất hiện, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận sẽ hợp tác trong một dự án phim mới. Phản ứng bùng nổ, mạng xã hội gần như nổ tung, không thể tin được, đây là giấc mơ thành sự thật. Họ có thật sự ổn khi làm việc cùng nhau không? Không chỉ fan, ngay cả truyền thông cũng bất ngờ, bởi ai cũng biết, giữa họ có một điều gì đó chưa bao giờ được nói rõ. Hậu trường khi cảm xúc vượt khỏi kịch bản, những ngày đầu quay phim, họ giữ khoảng cách, lịch sự, chuyên nghiệp, không vượt quá giới hạn, nhưng rồi, cảnh quay đầu tiên có cảm xúc xuất hiện, một cảnh nhìn nhau, không lời thoại, chỉ cần ánh mắt, đạo diễn nói, diễn thôi, nhưng khi máy quay chạy, không ai biết họ đang diễn, hay đang thật sự cảm nhận. Một khoảnh khắc khiến cả đoàn phim lặng đi. Trong một cảnh quay mưa, nhân vật của Đàm Tùng Vận bật khóc, kịch bản yêu cầu nước mắt, nhưng khi cô khóc, không ai dám cắt cảnh, vì cảm xúc đó quá thật. Hứa Khải đứng đối diện, anh quên mất lời thoại, chỉ đứng nhìn, như thể anh không còn ở trong phim, mà đang đứng trước chính cô của quá khứ. Sau khi cảnh quay kết thúc, cả trường quay im lặng vài giây, không ai nói gì. Tin đồn lan rộng khi diễn không còn là diễn, những đoạn hậu trường bị rò rỉ, ánh mắt, cử chỉ, khoảng cách quá gần, fan bắt đầu nói họ không diễn, họ đang sống lại cảm xúc cũ. Phần 10, bùng nổ thật sự khi ranh giới giữa phim và đời biến mất. Bộ phim lên sóng, ngay lập tức trở thành hiện tượng, không chỉ vì nội dung, mà vì phản ứng hóa học giữa họ. Một câu thoại trở thành biểu tượng trong phim. Hứa Khải nói, anh có thể mất tất cả, nhưng không thể mất em lần nữa. Câu nói đó, không ai biết là của nhân vật, hay là của chính anh. Fan không còn chỉ suy đoán, lần này, mọi thứ không còn là có thể, có lẽ, mà là chắc chắn có điều gì đó. Ánh mắt trong buổi họp báo phim, họ đứng cạnh nhau, giống như bao cặp diễn viên khác, nhưng khi Đàm Tùng Vận cười, Hứa Khải nhìn cô, không phải ánh nhìn xã giao, mà là ánh nhìn quen thuộc. Máy quay bắt được khoảnh khắc đó, và ngay lập tức câu chuyện bùng nổ thật sự. Kết, khi câu chuyện không còn là tin đồn, mà là điều ai cũng cảm nhận được. Có những mối quan hệ không cần công khai, không cần xác nhận, nhưng vẫn đủ rõ ràng để cả thế giới nhận ra. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không còn là một ánh mắt thoáng qua, không còn là ký ức, mà là một cảm xúc vẫn đang tiếp diễn. Bởi vì có những người, dù đã đi qua bao nhiêu năm, chỉ cần đứng cạnh nhau một lần nữa, là mọi thứ lại bắt đầu. Sau thành công vang dội của bộ phim, mọi ánh mắt đều đổ dồn về họ. Không còn là những suy đoán mơ hồ, không còn là những câu hỏi có hay không, mà là một áp lực vô hình. Họ rốt cuộc là gì của nhau? Một buổi họp báo định mệnh, đó là buổi họp báo cuối cùng của đoàn phim, một sự kiện tưởng chừng như bình thường, nhưng lại thu hút lượng người theo dõi kỷ lục. Phóng viên chật kín khán phòng, máy quay sẵn sàng, không khí căng thẳng hơn bất kỳ lần nào trước đó. Ban đầu, mọi thứ diễn ra theo kịch bản, câu hỏi về vai diễn, về quá trình quay phim, về cảm xúc khi hợp tác, họ trả lời trôi chảy, chuyên nghiệp, giữ khoảng cách vừa đủ. Cho đến khi một câu hỏi xuất hiện, hai người có thể trả lời rõ ràng không? Mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận ngoài đời là gì? Khoảnh khắc im lặng trước khi mọi thứ thay đổi, cả khán phòng im lặng, không còn tiếng bấm máy, không còn tiếng xì xào. Đây là câu hỏi mà ai cũng chờ đợi, nhưng cũng là câu hỏi mà không ai nghĩ họ sẽ trả lời. Đàm Tùng Vận hơi cúi đầu, Hứa Khải nhìn về phía cô, 1 giây, 2 giây, rồi anh đưa tay ra, hành động đơn giản, nhưng đủ thay đổi tất cả. Không phải là một lời nói trước, không phải là một câu trả lời chuẩn bị sẵn, anh nắm lấy tay cô, ngay trước hàng trăm ống kính, cả khán phòng gần như vỡ òa, lời công khai không cần dài dòng. Hứa Khải cầm micro, anh không nhìn phóng viên, anh chỉ nhìn cô, rồi nói, chúng tôi không phải bắt đầu từ bộ phim này, một khoảng dừng, và cũng không muốn kết thúc ở đây, không nói yêu, không nói đang hẹn hò, không cần bất kỳ định nghĩa nào, nhưng tất cả đã rõ. Khoảnh khắc của Đàm Tùng Vận không nói ngay, cô nhìn xuống bàn tay đang được nắm, rồi nhìn lên anh, ánh mắt cô không còn né tránh, không còn do dự, cô mỉm cười, một nụ cười rất nhẹ, nhưng lần này không giấu nữa. Cô nói, lần này em không muốn lạc mất anh nữa. Phần 12, bùng nổ toàn mạng khi cả thế giới chứng kiến. Chỉ trong vài phút, video lan truyền khắp nơi, tên của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chiếm toàn bộ bảng tìm kiếm.
phản ứng của fan không còn tranh cãi, không còn chia phe, chỉ còn lại cảm xúc, người khóc, người cười, người nói. Cuối cùng cũng đợi được ngày này, một bình luận được lan truyền mạnh mẽ, họ không chỉ công khai tình cảm, họ đang hoàn thành một câu chuyện còn dang dở. Truyền thông gọi đó là gì? Không phải scandal, không phải chiêu trò, mà là một trong những màn công khai đẹp nhất trong giới giải trí. Phần 13. Sau công khai, khi tình yêu không còn là bí mật, không còn phải né tránh, không còn phải giữ khoảng cách, họ bắt đầu xuất hiện cùng nhau một cách tự nhiên, đi cạnh nhau trong sự kiện, không ngại ánh nhìn, không né tránh ống kính, nhưng điều đặc biệt nhất không phải là những lần xuất hiện đó, mà là cách họ nhìn nhau. Ánh mắt không còn giấu nữa, không còn là ánh nhìn lén, không còn là sự ngập ngừng, mà là sự chắc chắn, giống như hai người đã đi rất xa, và cuối cùng chọn quay về bên nhau. Kết, khi tình yêu không cần che giấu nữa. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không bắt đầu từ ngày họ công khai, nó bắt đầu từ rất lâu trước đó, từ những lần lạc mất, những lần gặp lại, những lần không dám nói, và cuối cùng kết thúc bằng một hành động đơn giản, nắm tay nhau trước cả thế giới. Bởi vì có những tình yêu không phải để giấu đi, mà là để mình ngày nào đó được nói ra một cách dũng cảm nhất.